Hey, xin chào các bạn, mình là Vương và trong video này mình sẽ review tấm lót chuột Radula 66. Thì đây là một cái tấm lót chuột nó clone Orison 899. Nếu các bạn không biết thì Orison là một cái hãng lót chuột Nhật Bản đi đầu trong cái việc tạo ra những cái tấm lót chuột chất lượng, nhưng mà cái giá thì nó khá là đắt đỏ. 899 á, là cái dòng chậm nhất của Orison ở thời điểm hiện tại và được khá là nhiều người recommend để chơi CS và Valorant. Đây cũng là một cái badge một số pro player CS2 cũng đang sử dụng như là Stewie, 2K, Texas, Nexa. Thì giá bán của Tab 99 nó sẽ dao động từ 2 triệu đến 3 triệu rưỡi Việt Nam đồng trên Playzone, tùy vào màu sắc và cái kích thước mà bạn chọn. Còn cái giá bán của cái badge Radula 66 á, sẽ dao động từ 49 đến 79 nhân dân tệ, hoặc là khoảng 174.000 đến 280.000 Việt Nam đồng trên Taobao. Tuy nhiên á, thì cái tiền ship á, của cái badge này á, nó sẽ tầm 90 đến 100.000, khá là chua đó. Nhưng mà trên Taobao á, thì mình thấy cũng có những cái đợt giảm giá cỡ 50.000 đến 100.000, nên là các bạn yên tâm. Khi mà mình đặt cái badge này á, thì mình đặt cái giá gốc luôn, không có giảm giá gì hết, nên là cái tổng số tiền mà mình trả là cỡ 394.000, cũng hơi chua, cũng hơi cay á. Nhưng mà nó vẫn rẻ hơn 899 gấp 6 lần nha các bạn, đúng không? Dù cái tiền ship nó đúng là đắt thiệt, nhưng mà mình thấy đây vẫn là một cái tấm lót chuột rất là đáng tiền. Các bạn hãy tiếp tục xem cái video này để biết lý do nha. Thì mình đặt cái badge này vào ngày 20 tháng 11 ha, ngày nhà giáo Việt Nam luôn ha. Mình đặt badge chuột và nó giao cho mình vào ngày 28 tháng 11, cỡ một tuần á. Nó cũng khá nhanh, ship từ Trung Quốc qua cũng nhanh ha. Radula 66 nó sẽ có hai màu mà bạn có thể chọn, màu đen và màu xanh lá cây. Orison Tab 99 á, thì nó là màu xanh matcha, nhưng mà cái thằng này á, thì nó là màu xanh lá chuối. Nó xanh giống như một cái tấm green screen đó các bạn, một cái phông xanh á, mà nó dùng trong mấy cái phim Hollywood với hoặc là mấy cái streamer hay xài để livestream rồi đó, để xóa cái nền đó các bạn. Đâu để mình thử coi. Anh editor ơi, anh edit ơi, anh edit giùm em cái hình gì vui vui lên cái badge chuột này đi ha. Thì lúc đầu mình thấy cũng không thích cái màu này đâu, nó nhìn nổi VL các bạn. Khi mà cái phòng mình nó đang tắt đèn á, mà mình đi vô cái là cái badge này nó đập thẳng vô cái mặt mình luôn các bạn. Nhưng mà mình thấy càng dùng thì mình thấy nó cũng không đến nổi. Thì bạn nào mà không thích cái màu xanh như vậy á, thì bạn có thể mua màu đen đi cho nó ổn áp. Cái badge này sẽ có hai loại đế là đế cao su và đế polyurethane hay là gọi là đế BU á. Thì cái bản đế cao su á thì nó sẽ có giá rẻ hơn là cái đế BU ha. Mình đang dùng cái bản đế BU. Cái bản đế cao su á, theo mình thấy trên hình á, thì nó giống với cái đế của thằng BK Control 1 mà mình đã review ở video trước. Nó đây, BK Control 1 thì mình thấy cái đế nó cũng nhìn tương tự giống như vậy nè. Mình thấy cái đế này nó cũng khá là phổ biến với những cái badge Trung Quốc á, hình như mấy cái badge Aqua Control Plus, Aqua Control 2 nó cũng có cái đế nó giống vậy. Còn cái đế BU của thằng Radula 66 á, thì nó sẽ nhìn giống như vậy ha. Nhìn rất là đẹp, nhìn nó chiếu nhìn đẹp ha. Và sờ vào cảm giác rất là mượt các bạn. Bạn có nghe tiếng không? Mình thấy cái đế này á, mình thấy nó mềm hơn cái đế cao su á, nên là các bạn lưu ý ha. Theo như Bonnie Review là một cái ông reviewer người Thái, cũng nhờ cái ông đó nên là mình mới biết tới cái badge này á. Ông đó có cái video so sánh badge Radula 66 với lại Orison Tab 99 hạng real luôn nha. Thì ông nói là cái độ mềm á của cái đế này á, nó sẽ tương đương với là cái đế soft của Tab 99. Thì mình thấy nó cũng không đến nỗi quá là mềm đâu. Khi mình lướt vậy nè, mình không có cảm nhận nó bị lúng hay gì đâu. Chỉ những cái lúc mà mình sấy á, lâu lâu mình cũng có ghì, mình cũng có nhấn cái bách chuột xuống á, thì những lúc đó thì mình mới có cái cảm giác nó hơi lún xuống một tí, hơi bị ghì xuống một tí. Thì khi bạn nhấn như vậy á, thì bạn có thể cảm nhận được là cái mặt bàn luôn á, nó xốp á bạn, giống cái nệm á. Mình á thì mình lại thích những cái đế nó cứng hơn, nó sẽ cho mình một cái trải nghiệm nó ổn định hơn so với những cái bát có cái đế mềm giống như vậy. Nhưng mà đế mềm nó sẽ cảm giác thoải mái hơn. Nhưng mà cái điểm trừ của cái đế BO này á, đó chính là nó không có bám vào cái bàn tốt cho lắm đó, bạn thấy không? Đó, bạn thấy không?
thì nó khá là dễ bị di chuyển nha. Nó không có giống như những cái pad mà có đế cao su như là pad IKEA, Gigantic V2 hoặc là BK Control 1 đi. Thì mình thấy tụi nó bám bàn tốt hơn ha. Những cái đế cao su thì mình thấy nó bám bàn tốt hơn cái đế này. Khi mà mình chơi mà mình flick mạnh quá thì mình cũng có để ý là cái pad nó cũng hơi bị nhích giống như nè. Thì trong video của ông Pony á thì mình cũng thấy thằng Tab 99 á nó cũng không bám bàn tốt cho lắm đâu ha. Thằng Tab 99 thì nó dùng đế boron Nhật Bản, mình thấy nó cũng nhích giống như thằng Radula 606 à. Thì nó có một cái mẹo để cái đế bám bàn tốt hơn á. Bạn có thể xịt nước lên mặt bàn rồi các bạn áp cái pad này lên, nó sẽ dính vô cái bàn tốt hơn ha. Với những cái pad đế boron hay là đế BU á, mình thấy cũng có nhiều ông xài cái cách đó, mình thấy cũng ok, nhưng mà các bạn để cỡ 1 đến 2 ngày á, là nó cũng bị bay hơi các bạn, nó cũng quay lại như cũ à. Thì cái pad này nó sẽ có hai kích thước 360 x 300 mm và 490 x 420 mm. Pad mình đang có là pad 490 ha, 360 mình thấy nhỏ quá. Còn cái kích thước này á, thì mình thấy nó rất là ok để mình em bằng cánh tay á. Còn độ dày của pad này á nó cỡ 4.4 4.5 mm ha. Thì cái thằng Radula 66 á nó sẽ được giao phẳng trong một cái hộp vuông giống vậy ha. Thì cái này là cái bịch, thì bạn tháo cái bịch này ra thì nó sẽ có cái hộp giống vậy ha. Thì mình cũng khá là ngạc nhiên ha, mình tưởng nó sẽ bị cuộn lại xong mình bỏ vô cái hộp á. Ship từ Trung Quốc tới Việt Nam vẫn ship được trong cái hộp phẳng như vậy, cũng rất là đáng khen. Tại vì những cái pad mà được ship cuộn lại á nó sẽ rất là dễ bị cong á, nó dễ bị méo, dễ bị hư. Thì trong cái hộp này nó sẽ có thêm một cái hộp nữa, trong cái bọc có cái hộp, mà trong cái hộp nó có cái hộp. Mở ra thì cái pad nó sẽ nằm trong và nó sẽ được bọc trong một cái miếng nhựa giống như này. Nói chung là cái việc đóng gói và giao của Radula 66 em thấy rất là ok. Thì khi mở hộp ra mình thấy cái pad nó cũng không có mùi hôi gì hết đâu, nó không có bị hôi như là mấy cái pad dùng đế cao su. Thì như là mình nói là mình đang dùng cái bản đế BU, còn nếu bạn chọn dùng đế cao su á, thì nó có mùi hôi không thì mình cũng không biết nha. Thì cái tốc độ của pad này á, theo mình á, nếu như mà bạn đang dùng một con chuột nặng hơn 50g đi thì nó sẽ thuộc dạng control chậm, nhẹ hơn 50g thì nó sẽ có cảm giác cân bằng control á. Thì con chuột mình đang dùng á nó nặng 44g nên là nó sẽ không có cảm giác ghì bằng những cái con chuột nặng hơn ha. Ví dụ như những con chuột nặng 60g này chẳng hạn. Đây thì mình có cái con chuột Razer Viper Mini nè. Chuột này theo mình nhớ là nó nặng 61g, thì khi mà mình di trên cái pad này á nó rất là ghì nha các bạn, cảm giác rất là chậm, kiểu control chậm các bạn không? Các bạn thấy không? Nó dừng khá là nhanh so với DomoShock M3 Micro của mình á, nặng 44g. Thì nó sẽ lướt hơn một tí ha, đúng không? Nó sẽ gọi là cân bằng control hơn. Đương nhiên thì nó cũng tùy vào cái skate, cái fit chuột mà bạn đang dùng nữa ha. Thì trong video của Pony á thì bạn có thể thấy là thằng Radula 66 nó sẽ chậm hơn so với Orison Tab 99 ha. Thì nói tới cái bề mặt của pad này á thì theo mình đây là cái điểm cộng lớn nhất của nó là nó siêu mượt và thoải mái trên da luôn các bạn. Nó cảm giác y chang như một cái nệm luôn các bạn. Nó cực kỳ thoải mái luôn nha. Nếu như mà cái pad này á là một cái nệm á là mình ngủ ngon trên cái pad này luôn, mà nói thiệt. Đây là cái pad mượt nhất trên da mà mình từng dùng. Bạn nào mà có da nhạy cảm á, thì mình nghĩ các bạn sẽ rất là thích cái bề mặt này. Theo như ông Pony á, thì cái bề mặt của thằng Radula 66 á, nó sẽ mượt hơn trên da so với lại Orison Tab 99 luôn. Nhưng cũng vì là nó mượt á nên là khi có bụi bẩn thì các bạn sẽ rất là dễ cảm nhận được. Nên là mình khuyên các bạn nên dùng một cái khăn ha, kiểu như khăn microfiber hay gì đó để các bạn lau cái bề mặt đi ha trước khi mà bạn sử dụng. Một cái mà mình để ý khi mà mình dùng cái pad này á, đó chính là mình thấy cái đế của con chuột mình á nó dính khá là nhiều tóc, cái tóc nó li ti á bạn. Mình cũng không biết là cái này có bình thường hay không ha, có thể là do cái bề mặt nó mượt á nên là có cái ma sát gì đó tạo ra điện tĩnh hay gì đó nên là nó dính tóc nhiều hơn. Nó cũng hơi phiền tại mình cũng phải lau con chuột của mình tại nó dính tóc á. Tiếp theo là cái đường dệt của cái pad này, mình thấy nó giống y chang như là Tab 99 ha. Thì nó là một cái thiết kế mà cái chiều dọc á nó sẽ nhanh hơn cái chiều ngang. Nó sẽ ngược lại với đa số những cái pad truyền thống ha. Đa số những pad truyền thống á, cái chiều ngang á sẽ nhanh hơn chiều dọc. Thì các bạn có thể tưởng tượng là bạn lấy một cái pad chuột truyền thống nha và bạn lật 90 độ lại thì nó sẽ cho bạn cái cảm giác nó giống như vậy nè. Thì cảm giác nó khá là lạ. Khi mà mình flick
hay là mình track theo cái chiều ngang á thì nó sẽ có cái cảm giác nó bị chậm, nó bị ghi. Còn khi mà mình sấy á thì nó sẽ có cảm giác nhanh hơn một tí so với chiều ngang. Mình nghĩ là một số bạn sẽ không thích cái cảm giác này đâu. Mình lúc đầu mình cũng thấy vậy, nhưng mà sau vài tháng sử dụng thì mình cũng đã làm quen được với nó rồi. Một cái nữa là khi mà mình micro adjust, kiểu bạn di tâm nhỏ giống như nè, để bạn điều chỉnh cái tâm sao cho nó vô đầu thằng địch á, thì micro adjust với bass này á thì mình thấy nó hơi khó, nó hơi ghì. Đặc biệt á là nếu mà bạn ra mồ hôi tay á thì cái cảm giác nó sẽ còn ghì hơn như vậy nữa. Một điểm cộng không thể bỏ qua của cái bass này đó chính là cái phần viền. Cái viền của Radula 66 á nó sẽ thấp hơn bề mặt một tí. Cái độ dày từ bề mặt tới đế mình đo được là khoảng 4.4 4.5 mm, còn cái độ dày của cái viền á thì mình đo được khoảng là 2.6 mm. Thì theo như mình biết á thì tất cả các bass của Audition á thì viền nó chỉ bằng với bề mặt thôi, thằng này là nó thấp hơn bề mặt. Thì như vậy thì khi mà các bạn cọ cái cánh tay vào viền á, nó sẽ không có cảm giác bị chướng hay là bị khó chịu. Hoặc là khi mà các bạn lỡ di chuột ra sát mấy cái viền á, nó sẽ không có cảm giác bị chặn lại bởi cái viền, không có cảm giác bị vướng á. Không những cái viền nó thấp mà nó còn mỏng nữa các bạn, nó cũng có 2.6 2.5 mm các bạn. Còn cái chất lượng đường viền á không có bị chỉ thừa, có cái phần này á là nó hơi bị nhô ra thôi, nhưng mà đây là chuyện bình thường nha các bạn. Bass nào nó cũng có một cái phần hơi bị nhô ra giống vậy. Đây cái bass BK Control 1 đây, ở đây bạn có thể thấy là cái viền nó hơi bị nhô ra luôn nè. Còn cái logo của nó sẽ được đặt ở góc bên phải dưới cùng với dòng chữ là Radula Premium. Nó có cái hình con gấu koala cũng rất là cute for my wear ha. Đây là hình dáng nha các bạn, mình có thể sờ và cảm nhận được nó là hình dáng nha. Nhưng mà khi mà mình di chuột lên á, nó cũng không có bị ảnh hưởng quá là nhiều đâu. Thì mình thấy logo vậy cũng rất là ok rồi ha. Nhưng mà mình cũng không hẳn là thích cái kiểu logo dáng như vậy đâu ha. Tại vì mình sợ là khi giặt nó bị xúc ra thôi. Mình cũng chưa giặt cái bass này bao giờ nên là mình cũng không biết là nó có bền được hay không á bạn không. Ok, mình cũng có test thằng Radula 66 thì mình thấy nó hút mồ hôi cũng khá là nhanh. Tuy nhiên á, khi mình đổ mồ hôi nhiều á thì mình có cảm giác là cái bass nó ẩm hơn, chậm hơn. Nhưng mà cái đó là chuyện bình thường các bạn. Mình nghĩ cái bass vải nào nó cũng sẽ có cái cảm giác như vậy. Khi mà các bạn đổ mồ hôi tay trên cái bass này á thì các bạn hơi để nó cỡ 30 phút đến 1 tiếng là mình thấy nó khô rồi. Nhưng mà cái lạ là khi mà cái bass nó ẩm, nó chậm hơn như vậy thì mình thấy mình lại êm tốt hơn. Mình cũng không hiểu nữa, có thể là do mình thích cái cảm giác nó chậm, nó ghì hơn vậy. Còn về cái độ ổn định á thì mình thấy nó rất là ổn áp ha. Cái tốc độ của nó từ lúc mình mua tới bây giờ nó cũng không thay đổi quá là nhiều. Thì khi mình mới mua á mà mình xài thì mình thấy nó sẽ nhanh hơn ha, nó sẽ nhanh hơn bây giờ. Nhưng mà nó cũng không thay đổi quá là nhiều đâu bạn, nó chậm hơn một tí thôi. Ok, thì ở phần kết luận của cái video mà ông Bonnie so sánh Radula 66 với lại Tab 99 á thì ông có tóm gọn lại là Radula 66 là phiên bản tốt hơn của Audition Tab 99. Mình cũng không biết nó có phải là sự thật hay không ha, tại vì mình chưa xài Audition Tab 99, mình chưa xài một cái bass nào của Audition hết. Nhưng mà đây là một số điểm khách quan mà mình có thể nhận thấy là nó tốt hơn Tab 99. Thì thứ nhất á, là cái viền nó sẽ thấp hơn cái bề mặt, còn cái viền của con Tab 99 á bằng với bề mặt. Cái thứ hai là cái thằng này nó sẽ có option đế cao su cho bạn nào cần, thì đế cao su nó rẻ hơn, bám bàn tốt hơn và nó cứng hơn so với lại đế boron. Mình nghĩ là một số bạn sẽ thích cái đó hơn so với lại những cái đế mềm giống như mình ha. Mình thì mình thích những cái đế cứng hơn. Điểm thứ ba đó chính là cái bề mặt của thằng này nó mượt hơn và nó thoải mái hơn trên da theo như ông Bonnie. Và cái điểm mình nghĩ là quan trọng nhất đi ha, đó chính là cái giá của cái bass này á, nó rẻ hơn gấp 6 lần so với thằng Audition Tab 99. Tuy nhiên á, thì nó cũng sẽ có những cái nhược điểm. Thứ nhất nó là một cái bass no namer, không có tên tuổi so sánh được với Audition ha. Cái thứ hai á, là cái chất lượng và cái độ bền á, theo mình nghĩ nha là thằng Tab 99 á, nó sẽ ngon hơn, tiền nào của nấy thôi. Cái thứ ba là cái phí ship của thằng này nó cao. Cái Radula mà phiên bản debut á là giá gốc của nó cỡ 280.000 đi, nhưng mà cái tiền ship nó cỡ 100 mấy nghìn, mình phải mua 394.000 á, nó gần một nửa cái bass. Dù cho cái phí ship nó cao đi nữa thì nó vẫn rẻ hơn 899 ha. Và cái nhược điểm thứ tư á mà mình nghĩ nó cũng khá là quan trọng, đó chính là các bạn chỉ mua được cái bass này trên Taobao được mà thôi, theo như mình biết. Và Taobao á thì nó khá là khó xài bởi vì nó chỉ cho các bạn dùng ngôn ngữ Trung Quốc thôi, bạn không thể chuyển qua tiếng Anh hay là tiếng Việt được, các bạn không? Bạn có thể lên trang web Taobao trên máy tính á và bạn có thể dùng chức năng dịch nguyên cái trang luôn của thằng Chrome á, hoặc là bạn có thể dùng một cái tiện ích, một add-on, một cái extension nào đó để bạn có thể dịch hết nguyên cái trang. Còn nếu ở trên điện thoại á thì có một cái mẹo, đó chính là bạn có thể chụp màn hình lại và bạn bỏ cái hình đó vào Google Dịch để dịch. Nhưng mà cái cách đó thì mình thấy rất là bất tiện, rất là lâu. Mình thì mình dùng điện thoại Google Pixel 6a, nó có sẵn cái tính năng dịch màn hình, là mình chỉ cần ấn giữ nút home và bấm vô dịch á thì nó
sẽ dịch cái màn hình cho mình luôn, rất là tiện. Có thể điện thoại bạn cũng có tính năng này, coi thử tra Google tìm hiểu coi cái điện thoại bạn có tính năng đó hay không đó. Nhưng mà theo mình á thì mình nghĩ là đặt ở trên cái trang web á, ở trên Chrome á là nó tiện nhất. Thì tổng kết lại á thì mình rất là thích cái patch này, và mình nghĩ là nó rất là hợp với những cái bạn nào mà hay chơi CS và Valorant. Còn với những cái tựa game tracking nhiều á, mình nghĩ cái patch này nó không hợp đâu. Nói chung thì cái chất lượng của patch này á mình thấy là quá là ngon so với cái giá là 394.000. Thật sự luôn, đúng là các pháp sư Trung Hoa làm bắt chuột quá là đỉnh. Ok, và đó là kết thúc bài review của mình về Radula 66. Nếu các bạn thấy thích video này thì hãy để lại một like và một subscribe để mình có động lực làm thêm nhiều video giống như thế này nữa. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.